Xin chào mọi người, Hogan đã có mặt tại sự kiện AI Marketing Summit 2026 với vai trò nhà tài trợ của chương trình. Và ngay sau mình là gian hàng của Hogan. Mời các bạn cùng khám phá xem gian hàng của chúng mình có gì nhé. Những sản phẩm nào đang được khách hàng quan tâm nhiều nhất tại gian hàng công nghệ của Hogan ngày hôm nay?